Chào quý vị đang cùng đến với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Thưa quý vị, không chỉ đưa ra luật hải cảnh mới gây nhiều chỉ trích, Trung Quốc còn đe dọa Mỹ khi hải quân nước này hiện diện ở Biển Đông. Ngoài ra, chính quyền Bắc Kinh còn có hành động gì đáng chú ý nữa? Các chuyên gia nhận định như thế nào về xung đột mới trên Biển Đông giữa hai cường quốc? Đó cũng chính là nội dung chính trong phần điểm nóng của FBNC ngày hôm nay. Ngay sau khi áp dụng luật hàng hải mới, Trung Quốc tiếp tục gia tăng hiện diện ở Biển Đông, gần như cùng lúc thực hiện diễn tập bắn đạn thật và đổ bộ chiếm đảo, bất chấp các chỉ trích từ Mỹ và nhiều nước. Cụ thể, theo thông báo của Cục Hàng hải Trung Quốc, một khu vực ở phía tây bán đảo Lôi Châu sẽ bị phong tỏa trong 2 ngày 9 và 10 tháng 9 để phục vụ cho các cuộc tập trận bắn đạn thật. Giữa lúc đó, đài CCTV của Trung Quốc còn đưa tin một biệt đội hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Nam đã tiến hành tập trận đổ bộ chiếm đảo ở Biển Đông vào đầu giờ sáng ngày 8 tháng 9. Đáng chú ý là cuộc tập trận có sự tham gia của tàu vận tải đổ bộ Ngũ Chỉ Sơn, 2 trực thăng, ít nhất 1 xe tăng và 3 tàu đổ bộ đệm khí. Đoạn video của đài CCTV còn cho thấy các binh sĩ được điều động đến một hòn đảo không xác định bằng cả trực thăng và bến tàu vận tải. CCTV cho biết, trong những năm gần đây, biệt đội hải quân này đã tổ chức các cuộc tập trận có mục tiêu kết hợp với các cuộc tập trận lớn và đã thúc đẩy sự tích hợp sâu rộng của các tàu đổ bộ với các lực lượng tác chiến khác. Theo tờ South China Morning Post, chỉ trong vòng nửa tháng đầu năm 2021, Trung Quốc đã tiến hành tới 20 cuộc tập trận hải quân có yếu tố liên quan đến chiếm đảo. Con số này vượt xa 13 cuộc tập trận tương tự được thực hiện trong năm 2020. Ông Song Zongbin, nhà bình luận quân sự ở Hồng Kông nhận định các cuộc tập trận phản ánh sức mạnh ngày càng tăng của quân đội Trung Quốc. Ông nói Bắc Kinh đã nhấn mạnh đến các cuộc diễn tập chiếm đảo trong những năm gần đây và có vẻ Trung Quốc đã tiến hành đầy đủ các cuộc tập trận nhằm chiếm ưu thế trên không và trên biển. Việc Trung Quốc phô trương sức mạnh cơ bắp diễn ra sau khi Mỹ điều khu trục hạm USS Balfour áp sát đá Vành Khăn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam, nhưng đang bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Động thái của Mỹ là một phần trong nỗ lực khẳng định tự do hàng hải ở Biển Đông và nhằm đáp trả luật xét giấy phi lý vừa có hiệu lực của Bắc Kinh. Chưa dừng lại ở đó, báo Business Insider hôm nay 10 tháng 9 đưa tin, Lầu Năm Góc còn cử nhóm tác chiến tàu sân bay Carl Vinson đến Biển Đông thực hiện các hoạt động an ninh hàng hải. Đáng chú ý là lần đầu tiên tàu Carl Vinson mang theo cả chiến đấu cơ tàng hình F-35C. Song song với việc khẳng định tự do hàng hải, cùng tuyên bố hải quân và không quân Mỹ sẽ hoạt động ở bất cứ nơi nào luật pháp quốc tế cho phép. Mỹ còn đang thực hiện nỗ lực hiện đại hóa hạm đội và thiết lập sự hiện diện ở Thái Bình Dương nhằm đối phó kẻ xấu. Dù quan chức ở Washington không nêu đích danh tên của kẻ xấu, nhưng nghe thoáng qua thì cũng đoán được đó là kẻ mà ai cũng biết là ai đấy. Cụ thể hơn, tờ Nhật báo Hồng Kông cho hay, lực lượng tuần duyên Mỹ đang trong quá trình xây dựng chương trình đóng tàu lớn nhất kể từ Thế chiến II. Theo Đô đốc Linda Fagan, Phó Chỉ huy lực lượng tuần duyên Mỹ, việc mở rộng hiện diện còn giúp tăng cường tuần tra, chống lại hành vi đánh bắt bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định. Ông Blake Converse, Phó Tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ cho biết, ngăn chặn hành vi đánh bắt bất hợp pháp chính là một phần trong chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ. Chiến lược này vốn dĩ được chính quyền ông Donald Trump khởi động, nhằm chống lại ảnh hưởng ngày càng gia tăng của Trung Quốc trong khu vực. Được biết, Mỹ đang đóng hơn 100 tàu tuần duyên, trong đó có 64 tàu phản ứng nhanh, có khả năng di chuyển hơn 16.000 km để thi hành luật pháp. Tuy nhiên, quan chức Mỹ không nói rõ có bao nhiêu tàu sẽ được triển khai đến Thái Bình Dương. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật về xung đột Mỹ-Trung ở những bản tin tiếp theo. Xin mời quý vị đừng bỏ lỡ. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Trung Quốc vừa cử một đội tàu khu trục đi vào vùng biển giữa Đài Loan và một số đảo của Nhật Bản trong tuần vừa qua. Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời giới phân tích Trung Quốc cho rằng động thái trên là nhằm gửi cảnh báo đến Tokyo và lực lượng đòi ly khai ở Đài Loan vì cấu kết với nhau phá hoại hòa bình khu vực. Tân Hoa Xã đưa tin Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa nói với Tổng thống Biden rằng chính sách của Washington với Bắc Kinh gây ra khó khăn nghiêm trọng. Ông Tập nhấn mạnh hai bên cần phải tiếp tục đối thoại về nhiều vấn đề và tôn trọng sự khác biệt của chúng ta. Các tuyên bố được đưa ra trong cuộc điện đàm đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo sau 7 tháng. Cũng liên quan đến quan hệ trắc trở giữa Mỹ-Trung, tờ The Guardian vừa qua cũng đã cho hay vì chính quyền ông Biden đề xuất chi tới 1 tỷ đô la hàng năm ở một số quốc đảo Thái Bình Dương nhằm đối phó với Trung Quốc là một chính sách đối ngoại kém hiệu quả, có khả năng thất bại cao. Theo đó, đề xuất trên chỉ nhằm phục vụ mục đích hạ bệ Trung Quốc, chứ không phải giải quyết các vấn đề ưu tiên ở các quốc đảo.
Mới đây, Trung Quốc lại tiếp tục chỉ trích Mỹ về việc rút quân khỏi Afghanistan sau 20 năm. Cụ thể, trong một cuộc họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên cho biết rằng Mỹ đã lạm dụng nhân quyền và gây ra những nỗi đau mới cho người dân Afghanistan, rồi lại rời đi mà không chịu trách nhiệm. Vào tháng 6 vừa qua, một tòa án Duy Ngô Nhĩ điều tra các cáo buộc Trung Quốc vi phạm nhân quyền và phạm tội ác diệt chủng ở khu vực Tân Cương đã được mở ra ở London của Anh. Đáp trả lại, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên vừa cho biết nơi này không thể gọi là tòa án vì chẳng liên quan gì đến luật pháp, công lý hay là sự thật, mà chỉ là nơi kích động chủ nghĩa ly khai và bôi nhọ Trung Quốc. Mới đây, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tiếp tục gây chú ý khi xuất hiện với vóc dáng thon gọn cùng với làn da rám nắng tại buổi lễ duyệt binh mừng Quốc khánh. Theo giới chuyên gia về Triều Tiên, thì loạt ảnh tại buổi lễ duyệt binh dường như cho thấy ông Kim đã giảm cân và trông vô cùng khỏe mạnh. Xin được chuyển sang tình hình ở các khu vực khác khi căng thẳng giữa Israel và Palestine vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Hai ông lớn là Mỹ, Nga có vẻ đã sẵn sàng can thiệp để gợi mở một tiến trình hòa giải cho hai quốc gia ở dải Gaza này. Cụ thể thì mới đây, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói rằng Moscow nhận thấy Washington đã sẵn sàng nối lại các cuộc đàm phán của Bộ từ Trung Đông, bao gồm Nga, Mỹ, EU và Liên Hiệp Quốc. Và cũng liên quan đến Nga, nước này và Belarus đã triển khai 200.000 quân nhân cùng tham gia diễn tập chung Jabat 2021 tổ chức tại hai nước. Được biết, lễ khai mạc diễn tập được tổ chức hôm nay tại Nga. Đội diễn tập kéo dài tới ngày 16 tháng 9 với sự tham gia của hàng trăm đơn vị khí tài, bao gồm 15 chiến hạm, 290 xe tăng và nhiều vũ khí khác. Mới đây, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas đã tuyên bố ông tiếp tục mong muốn sẽ mở lại đại sứ quán ở Kabul, Afghanistan. Ông cho biết rằng Đức có nhiều vấn đề cần phải giải quyết ở đây, trong đó có việc sơ tán những nhân viên từng làm việc cho Đức ở quốc gia Nam Á. Hiện Berlin đang liên hệ chặt chẽ trước hết với các đối tác ở châu Âu về vấn đề này. Thưa quý vị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa thông báo trong năm nay, Trung Quốc sẽ viện trợ thêm 100 triệu liều vaccine phòng Covid-19 cho các nước đang phát triển. Ông Tập cũng cho biết đến nay Trung Quốc đã cung cấp hơn 1 tỷ liều vaccine cho hơn 100 quốc gia và tổ chức quốc tế. Trong khi đó, tại Mỹ, thì Tổng thống Biden mới đây cũng đã phát biểu ông sẽ công bố các kế hoạch bổ sung để giúp đỡ cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến với đại dịch. Ông Biden cho hay Hoa Kỳ sẽ tặng 500 triệu liều vaccine Pfizer khác cho các nước có thu nhập thấp. Liên quan đến nội bộ nước Mỹ, cựu Tổng thống Donald Trump vừa tuyên bố ông có thể hạ knock out ông Biden trên võ đài quyền Anh nếu hai người tham gia cuộc đấu. Ông Trump nói, nếu tôi phải đấu với ai đó, tôi nghĩ có lẽ cuộc chiến dễ dàng nhất của tôi sẽ là với Joe Biden. Tôi nghĩ ông ấy sẽ bị hạ gục rất nhanh. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Bộ Y tế Nhật Bản hôm nay cho biết 18 trường hợp nhiễm biến thể ETA của Covid-19 đã được xác nhận ở nước này. Đây là lần đầu tiên những ca nhiễm biến thể ETA xuất hiện ở Nhật Bản. Vừa qua, cơ quan dược phẩm Alpha của Ý cho biết họ đã phê duyệt việc tiêm liều thứ 3 của vaccine chống Covid-19 cho nhóm dân số dễ bị tổn thương. Theo khuyến cáo thì mũi thứ 3 nên được tiêm ít nhất 6 tháng sau liều thứ 2. Đối tượng ưu tiên bao gồm những người trên 80 tuổi, nhân viên y tế tuyến đầu cũng như là những người bị suy giảm miễn dịch. Cơ quan dược phẩm châu Âu vừa qua cũng đã cho biết biến thể MU có thể gây lo ngại dù chưa có dữ liệu cho thấy biến thể này sẽ vượt qua Delta. Được biết, MU là biến chủng của Covid-19 lần đầu được xác định ở Colombia vào tháng Giêng năm nay. Từ đó đã gây ra các đợt bùng phát mới ở Nam Mỹ, châu Âu và Hoa Kỳ. Nó cũng đã có mặt ở châu Á. Mới đây, Cơ quan Quản lý Giao thông Vận tải Hoa Kỳ TSA đã tăng gấp đôi tiền phạt đối với những người vi phạm lần đầu không đeo khẩu trang, có hiệu lực từ ngày 9 tháng 9 và cho biết những người tái phạm có thể sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt lên tới 3.000 đô la. Đáng chú ý, Trung Quốc cũng đã vừa tuyên bố đã tự phát triển vaccine ngừa Covid-19 dùng công nghệ mRNA đầu tiên. Và Thời báo Hoàn Cầu cũng đã dẫn các báo cáo truyền thông nói rằng so với vaccine mRNA do Mỹ và Đức phát triển, thì vaccine mRNA sản xuất trong nước của Trung Quốc an toàn hơn nhiều với kháng thể trung hòa được tạo ra cao hơn. Đến với một thông tin tích cực, thưa quý vị, Moderna hy vọng có thể phát triển vaccine 2 trong 1 kết hợp vaccine cúm và vaccine Covid-19. Thông tin này cũng đã giúp cho cổ phiếu của Moderna tăng thêm 6,2% trong ngày 9 tháng 9. Tin nóng, tại Thái Lan, cảnh sát vừa giải cứu thành công một bé gái 1 tuổi Wasilarung sau khi bị kẻ bắt cóc bỏ trong hang ở Chiang Mai suốt 3 ngày để hiến tế thần linh. Được biết rằng kẻ bắt cóc là lao động nhập cư đến từ Myanmar và cũng là bạn của bố cô bé. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, Mỹ và Liên minh châu Âu vừa thành lập Hội đồng Công nghệ và Thương mại với mục tiêu là mở rộng và làm sâu sắc thêm mối quan hệ thương mại và đầu tư giữa hai bên, cũng như là giải quyết các vấn đề từ tiêu chuẩn công nghệ đến an ninh chuỗi cung ứng hay kiểm soát xuất khẩu.
Mới đây, giám đốc điều hành Intel ông Bernd Gelsinger cho biết rằng công ty này sẽ xây dựng 2 nhà máy sản xuất chip tại một địa điểm mới ở châu Âu. Tổng vốn đầu tư cho loạt dự án này là 95 tỷ đô la. Các nhà máy mới sẽ phục vụ cho nhu cầu chất bán dẫn cho máy tính, ô tô và các thiết bị khác vốn đang cần dùng chip nhiều hơn. Tại Đức, vừa qua thì Bộ Kinh tế và Bộ Tài chính đã thông báo nước này sẽ kéo dài chương trình viện trợ khẩn cấp Covid-19 cho các doanh nghiệp đang gặp khó khăn cho đến hết năm nay. Theo đó, thì các công ty có doanh số giảm ít nhất 30% do tác động của đại dịch có thể nộp đơn xin hỗ trợ thanh khoản lên tới 10 triệu euro mỗi tháng cho đến tháng 12 năm nay. Theo Reuters, mới đây thì Ford cũng đã cho biết hãng sẽ dừng sản xuất tại Ấn Độ vì họ không có lợi nhuận khi làm việc ở quốc gia này. Ford đã đến Ấn Độ vào 25 năm trước, nhưng đến nay thì thương hiệu này vẫn chỉ chiếm chưa đầy 2% thị trường ô tô của quốc gia Nam Á này. Thưa quý vị, vừa rồi là những diễn biến chính về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ từ khóa đáng chú ý trong ngày, đó chính là Tổng thống Mỹ Joe Biden với hơn 500.000 lượt tìm kiếm trên Google. Thưa quý vị, nhằm giải quyết tình trạng người dân bài xích vaccine, Tổng thống Biden vừa qua đã công bố các sáng kiến mới, trong đó đáng chú ý là yêu cầu tất cả nhân viên liên bang phải đi tiêm vaccine và ra lệnh cho Bộ Lao động Hoa Kỳ yêu cầu các doanh nghiệp có hơn 100 nhân viên phải cho tất cả tiêm chủng hoặc xét nghiệm hàng tuần. Các biện pháp mới sẽ áp dụng cho khoảng 2/3 tổng số nhân viên công vụ Hoa Kỳ và là một phần trong những bước đi tích cực nhất của Nhà Trắng nhằm thúc đẩy những người Mỹ chưa tiêm phòng thay đổi ý kiến. Và trong buổi thông báo, Tổng thống Joe Biden nói, điểm mấu chốt là chúng tôi sẽ bảo vệ những công nhân đã được tiêm chủng khỏi những đồng nghiệp chưa được tiêm. Thông điệp của tôi dành cho những công nhân chưa tiêm phòng là, còn điều gì để chờ đợi nữa? Bạn cần xem xét thêm điều gì nữa? Chúng tôi đã kiên nhẫn, nhưng sự kiên nhẫn của chúng tôi không thể kéo dài mãi và sự từ chối của bạn đã khiến tất cả chúng ta phải trả giá. Vì vậy, hãy đi tiêm chủng. Theo CDC Hoa Kỳ, bất chấp một chiến dịch mạnh mẽ của chính quyền kêu gọi người dân đủ điều kiện hãy đi tiêm vaccine sớm nhất có thể, chỉ hơn 53% người Mỹ đã được tiêm chủng đầy đủ. Trong một thông báo của CDC có đoạn, hãy lắng nghe giọng nói của những người Mỹ chưa được tiêm đang nằm trên giường bệnh. Lúc trút hơi thở cuối cùng, họ hối tiếc giá như tôi đã tiêm vaccine. Giá như đó là một thảm kịch. Xin đừng để câu giá như trở thành lời nói của bạn. Theo kế hoạch của chính phủ Mỹ, họ sẽ yêu cầu tiêm chủng cho hơn 17 triệu nhân viên y tế tại các bệnh viện và các tổ chức khác, cũng như là tìm cách tăng cường năng lực xét nghiệm. Tổng thống Biden có thể sẽ sử dụng quyền hạn của mình theo đạo luật sản xuất quốc phòng để thúc đẩy ngành công nghiệp sản xuất các dụng cụ xét nghiệm và ra lệnh cho các nhà bán lẻ lớn bao gồm Walmart, Amazon và Kroger bán các kit xét nghiệm với giá gốc để tất cả các cơ sở y tế đều có thể tiếp cận. Chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục cập nhật những từ khóa đáng chú ý trong các bản tin tiếp theo, và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng theo dõi một đoạn clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Thông minh, nhanh nhẹn, mạnh mẽ, dũng cảm, trung thành, đồng thời cực kỳ hiếu chiến. Đó là những đức tính của một chú chó Doberman, giống chó có nguồn gốc từ Đức. Doberman còn nổi tiếng với thân hình săn chắc vạn người mê trong dáng dấp của loài chó quý tộc. Nhưng clip này không chỉ nói về Doberman mà là người đã tạo ra những chú Doberman bằng sắt đặt trong công viên Yekaterinburg của Nga. Sergei Dasparov và nhóm của anh từ công việc của người thợ hàn giờ đây đã sử dụng sắt vụn và sáng tạo nên những bức tượng Doberman bằng kim loại long lanh như thế này. Dasparov cho biết mọi thứ chỉ bắt đầu như một thú vui cho tâm hồn. Sau đó dần dần gara của anh phủ đầy những tác phẩm và đồ chơi khác cũng bằng kim loại. Tiếng lành đồn xa, các bức tượng sắt được nhiều người đón nhận và mang đến cho anh các đơn đặt hàng trong và ngoài nước. Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có cuối tuần thật nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.